Ui. Rồi, vừa rồi, mẹ ra đây đường. Không có gương mà cua rất đẹp, rất chuẩn. Rồi là pha đổ ben rất đẹp mắt các bạn nhá. Các bạn hãy đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn các bạn đã xem video. Mình xin kết thúc video đây nhá.